có đăng quang Premier League mùa này hay là không, thì Arsenal cũng rất là xứng đáng nhận những lời khen ngợi từ những người hâm mộ. Và sau những gì mà các pháo thủ đã trình diễn, thì việc lên đỉnh bóng đá xứ sở sương mù chỉ là một vấn đề thời gian, thậm chí là những mùa giải tới. Và có không ít những ý kiến bên lề đang lo ngại rằng Arsenal sẽ sụp đổ nếu một lần nữa thất bại trước Man City ở cuộc đua đến ngai vàng ngoại hạng Anh. Lúc này thì đội bóng của Mikel Arteta đang dẫn đầu bảng, song không có quyền tự quyết. Nếu Man Xanh toàn thắng các trận còn lại, họ sẽ vô địch chứ không phải Arsenal. Dù vậy, với nhiều lý do để tin rằng đây mới chỉ là điểm khởi đầu cho một thời kỳ tìm lại vinh quang của Arsenal. Họ sẽ không tuột dốc, bất luận có đông quang mùa này hay là không. Arsenal đã có những lợi thế nhất định. Thứ nhất là nền tảng cơ bản rất mạnh mẽ. Ở mùa ở mùa trước, đã có thời điểm Arsenal đã dẫn Man City tới 8 điểm trên bảng xếp hạng, nhưng họ chưa bao giờ vượt mặt đối thủ về những dữ liệu cơ bản. Ngay trước khi William Saliba dính chấn thương vào cuối mùa, số bàn thua kỳ vọng của pháo thủ đã bắt đầu tăng lên đáng lo ngại kể từ hậu World Cup. Và mùa giải này thì rất khác biệt khi Arsenal gần như chắc chắn cán đích với hiệu số bàn thắng cao nhất Premier League. Đoàn quân của Arteta hiện tại là câu lạc bộ ghi nhiều bàn thắng nhất với 57 bàn thắng, nhưng họ cũng lọt lưới ít lần là 28 lần. Mùa giải mới dĩ nhiên còn quá nhiều ẩn số, và bên cạnh đó thì thứ bóng đá mà Arsenal đã thể hiện có vẻ rất bền vững. Lợi thế thứ hai là đội hình và huấn luyện viên đang bước vào thời kỳ đỉnh cao. Arsenal không phải là câu lạc bộ trẻ nhất giải đấu, nhưng độ tuổi của câu lạc bộ này của đội hình xuất phát ở Premier League là 25 đến 25 tuổi 135 ngày. Burnley và Chelsea là hai câu lạc bộ hiếm hoi có độ tuổi trung bình trẻ hơn Arsenal. Các pháo thủ đang có dàn sao cốt lõi như David Raya, Ben White, William Saliba, Declan Rice, Martin Odegaard, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli và Kai Havertz là những người đã hoặc đang bước vào những năm tháng đỉnh cao. Đồng hành đó là tương lai của Rodrigo và Thomas Partey không chắc chắn. Arsenal có thể bổ sung một cầu thủ tài năng khác vào mùa hè kỳ chuyển nhượng này. Trên băng ghế chỉ đạo thì huấn luyện viên ngày càng cho thấy được năng lực của mình. Arteta không chỉ nhạy bén ở khả năng cầm quân mà còn có cách quản lý khéo léo từ trên xuống dưới nhằm đảm bảo sự ủng hộ từ cấp trên cũng như những người hâm mộ. Tất cả điều đó đang giúp Arsenal có một tương lai vững chắc, nên việc gặt hái thành công có lẽ chỉ là việc sớm hay muộn mà thôi. Mùa này, Arsenal bất bại ở các trận đấu với nhóm Big Six. Họ đã giành được 8 điểm sau 4 trận với hai đối thủ cạnh tranh chung vô địch là Man City và Liverpool. Arsenal đã tránh được thất bại tại Etihad lần đầu tiên kể từ năm 2016, giữa thành lưới trong cả hai trận đấu gặp Man City và giành được 1 điểm trong hai chuyến làm khách gần nhất tại Anfield và Liverpool. Và chưa dừng ở đó, thì Arsenal mới đây đã ghi nhận chiến thắng thứ hai liên tiếp trước Tottenham khi đã phải làm khách ở trận derby Bắc London. Thành tích lần đầu họ làm được kể từ năm 1988 dưới thời huấn luyện viên George Graham. Arsenal giờ trông chắc chắn, lì lợm và bản lĩnh hơn rất nhiều trong các trận cầu đinh. Lợi thế tiếp theo của Arsenal là sự bền bỉ. Năm nay, Arsenal thua liên tiếp 3 trận trước Crystal Palace, Brighton và Southampton
khiến họ gần như là đầu hàng ở cuộc đua top 4. Vào tháng 4 năm ngoái, họ hòa 3 trận liên tiếp trước Liverpool, West Ham và Southampton trước khi bị Man City đánh bại. Năm nay thì Arsenal được dự đoán sẽ tiếp tục sụp đổ sau những thất bại trước Bayern và Aston Villa. Thế nhưng họ đã đứng dậy thật là mạnh mẽ